The Legend of Zelda franchise là một trong những sản phẩm nổi tiếng và có sự ảnh hưởng mạnh mẽ trong ngành công nghiệp game của nhân loại. Vậy nên, thật không bất ngờ khi chúng ta có thể thấy được nỗ lực của Nintendo khi đang từng ngày cố gắng tận dụng mọi cơ hội để đưa những tựa game cũ đến gần với lượng game thủ tiềm năng ngoài kia. Bản remake của Link's Awakening dành riêng cho Nintendo Switch đã là một phát súng trước đó của động thái nhà đỏ, và có lẽ trong lần kỷ niệm 35 năm lần này, cái tên Skyward Sword đã được họ lựa chọn. Khi Nintendo thông báo về sự ra mắt của phiên bản remaster lần này, cộng đồng fan lại một lần nữa dậy sóng và lâu rồi ta mới thấy nó lại bị chia cắt thành hai phía trái chiều như vậy. Một số người thất vọng vì không thể có được một bản port của Wind Waker hoặc Twilight Princess vì Skyward Sword có cơ chế điều khiển rất tù. Số khác lại thèm muốn những tin tức về Breath of the Wild 2 hơn chỉ là một bản port bình thường. Có lẽ tôi lại thuộc vào nhóm thứ ba, muốn cho mình một cơ hội để thưởng thức lại siêu phẩm năm nào khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường cấp 3. Thú thật đây là một tựa game mà chưa bao giờ nằm trong list yêu thích của tôi về series Zelda, và đã có lúc tôi suýt bỏ ngang chỉ vì cơ chế điều khiển của Wii Remote khá là khó chịu. Tuy nhiên, những màn thiết kế môi trường của các dungeon đầy lôi cuốn và một cốt truyện sâu sắc đã khiến cho Skyward Sword vẫn có được nét quyến rũ cho riêng mình. Lần này khi gạt bỏ Wind Waker hay là Twilight Princess sang một bên, có vẻ Nintendo đang rất tự tin trước quyết định đầy táo bạo của họ lần này với Skyward Sword HD. Nếu những ai đã từng trải nghiệm Breath of the Wild hay lần đầu tiên đến với series này sẽ thấy Skyward Sword HD giống như một bước lùi, hoặc ít nhất là trở về thời kỳ vốn có trước đây của game. Skyward Sword cách đây 11 năm vốn không chỉ mang cho mình cái gen đầy lạ lùng khi sở hữu cơ chế điều khiển đầy khác biệt, mà nó vẫn chứa đựng cho mình những nét tinh tế truyền thống của biết bao chuyến phiêu lưu Zelda. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là bạn sẽ được điều khiển anh chàng hiệp sĩ Link trải qua rất nhiều khu vực của thế giới, giải đố các chướng ngại vật, truy tìm những vật dụng hữu ích để rồi lại lạc mình trong các dungeons chỉ để hoàn thành một mục tiêu nào đó, hoặc chỉ ít thì cũng giúp ích cho các cư dân trong thị trấn. Lần này khi quay trở lại với Skyward Sword HD, người chơi sẽ được thả mình vào một xứ sở trên không trung có tên là Skyloft, nơi mà Link đang sinh sống giữa các hòn đảo lơ lửng trên mây, và để di chuyển giữa chúng thì không thể thiếu những con chim khổng lồ được gọi là Loftwing. Cất cánh khỏi khu vực trung tâm của bản đồ là thị trấn Skyloft, Link sẽ phiêu lưu ra phía xa của bản đồ với những khu vực đầy nguy hiểm và thách thức như rừng xanh Faron Woods, núi lửa nóng thiêu thân Aldin Volcano hay sa mạc chết người Lanayru Desert. Trong khi concept một thị trấn cộng 3 khu vực có vẻ hơi lạ lẫm với người chơi vốn chỉ từng chơi Breath of the Wild, thì Skyward Sword HD thực sự lại biết cách tận dụng để gia tăng chiều sâu cho những màn chơi của mình. Những khu vực giờ đây không chỉ lớn hơn so với vẻ ngoài của nó mà còn ẩn chứa nhiều dungeon mini được giấu kỹ, đang đón chờ Link khám phá theo từng bước chân. Theo từng bước chân của Link trong chuyến hành trình này, ta dễ dàng thấy được Skyward Sword HD có một vài thay đổi đáng kể, nhưng vấn đề tồn đọng lớn nhất họ không hề cải thiện chính là sự thiết kế nhịp độ của game. Skyward Sword về cơ bản là một thế giới to lớn nhưng lại vô cùng trống rỗng. Những main quest thực sự tuyệt tính khiến đôi lúc động lực người chơi cảm thấy bớt hứng thú và bớt tập trung hơn. Song, điều tôi muốn nói ở đây chính là lỗ hổng thiết kế của game, là chuỗi các hoạt động tìm lắp mà bạn phải hoàn thành trong từng khu vực. Ví dụ như, khi bước vào dungeon đầu tiên, bạn phải săn tìm một nhóm các sinh vật cắm đầu của chúng dưới đất đang giả dạng những mô cỏ ngụy trang. Ngay sau đấy thôi, trước khi tiến sâu vào một khu vực khai thác, nhiệm vụ của bạn là phải tìm những máy phát điện để kích hoạt năng lượng. Những quest này cảm giác giống như những bước đệm không cần thiết khiến yếu tố backtracking trong các màn chơi trở nên tù túng cũng như mệt mỏi. Đôi lúc tôi cũng không thấy chúng có ý nghĩa gì ảnh hưởng trực tiếp tới lối kể chuyện hay chuyến phiêu lưu của Link cả. Thực tế, chúng chỉ làm tăng thêm giờ chơi của tôi mà thôi. Song, khi vượt qua pacing có phần cứng nhắc đó, ta vẫn thực sự phải ngả mũ trước sự thiết kế của các dungeon mà Nintendo đã tâm huyết xây dựng. Nếu bạn từng chơi ít nhất một phiên bản Zelda cổ điển năm xưa, bạn sẽ phải biết mong đợi gì ở đây. Các dungeon thực sự là ngôi sao lớn tỏa sáng của cả tựa game này. Skyward Sword có khoảng 7 mê cung với đầy đủ những chiếc cửa đã khóa chặt, những lối tắt ẩn giấu và hàng đống những vật dụng giải đố. Càng chơi, bạn sẽ được trang bị một số thứ quen thuộc trong series Zelda như khiên chắn, bom nổ, cung tên, và ngoài ra có chiếc roi năng lượng, ống thổi gió như cái máy hút bụi, hay một con bọ cánh cứng biết bay theo hướng ta muốn. Sự đa dạng của những vật phẩm khiến cho người chơi cảm thấy thích thú và bất ngờ trước những thử thách được cài cắm khéo léo mà Nintendo tạo ra. Có thể nói Skyward Sword là một bậc thầy trong việc giới thiệu người chơi tới những khu vực tưởng chừng nhỏ bé và dễ kiểm soát, nhưng sau đó lại mở toang rộng ra để ta có thể quay lại đó khám phá hết lần này đến lần khác. Nhưng đó chỉ là ở dưới mặt đất, còn khi ở trên không,
Nintendo thực sự chưa có quá nhiều cố gắng ở đây khi việc bay lượn ở Skyloft khá tẻ nhạt và gần như không thực sự có điểm nhấn đủ để làm ta hưng phấn. Tôi hiểu Nintendo muốn khai thác sâu những khu vực ở dưới tầng địa đàng, nhưng ít ra Skyloft cũng nên có được một chút quan tâm nào đó để làm ta cảm thấy có sự kết nối nhất định với nơi mà Link đang sinh sống. Xong, những gì mà nhà đỏ làm chỉ là một số side quest lặt vặt mà tôi đoán các bạn khó có thể cảm thấy thích thú được. Thật bất khả thi trong việc nhắc tới Skyward Sword HD mà không đề cập tới cơ chế điều khiển của tựa game này. Trong bản gốc của Wii, nếu trí nhớ tôi không nhầm, thì đây là một trong những tựa game sử dụng cơ chế điều khiển Wii Motion Plus, thứ mà sẽ gia tăng những phản ứng di chuyển một cách chính xác cho các hoạt động điều khiển trong game. Về lý thuyết, nó là một concept hoàn toàn ổn áp đó chứ. Khi cho phép Link có thể vung kiếm ngang dọc, trái phải, lên xuống và thậm chí lũ địch trong game hoàn toàn có thể phản ứng tương ứng với từng đường chém mà người chơi tạo ra. Tuy nhiên, đó chỉ là lý thuyết. Khi chúng ta tiến hành trải nghiệm trực tiếp, nó có thể hoàn toàn là ác mộng với bất kỳ ai khi cơ chế này rất tù túng và bất định. Đúng là Skyward Sword đã đem lại cho chúng ta một vài khoảnh khắc rất huy hoàng trong những trận độc kiếm kinh điển, nhưng phần lớn việc điều khiển không hề diễn ra theo đúng ý ta muốn. Chẳng hạn như việc vung kiếm xoay chéo thì nó lại thành xoay dọc. Chiều thay, tôi nghĩ rằng có khi đó lại là lý do mà Nintendo lại để cho người chơi khởi đầu hành trình với 6 trái tim, thay vì như 3 trước đây trong phần lớn các hành trình của Link. Quay trở lại với phiên bản remaster lần này, Skyward Sword HD vẫn tập trung chính vào khoản độc kiếm. Thay vì dùng Wii Remote như xưa, lần này Nintendo đã mang cơ chế này đến với 2 chiếc Joy-Con của họ. Song, có lẽ tình thế cũng không quá khác hơn là bao khi bất kỳ chuyển động nào được thực hiện bởi bộ đôi tay cầm này đều là những trải nghiệm khá đáng quên. Các tín hiệu input không thực sự đủ chính xác để di chuyển xung quanh chướng ngại vật hay quanh nhanh nhân vật. Có nghĩa bạn sẽ gặp khó khăn trong việc vung cánh tay và chỉ biết hy vọng kết quả khả thi hơn mỗi khi nhắm mắt lại. May mắn thay, một cập nhật thực sự đã cải tiến hơn người tiền nhiệm trước đó đã xuất hiện và có thể là giải pháp chữa cháy cho những ai đã ngán ngẩm cách di chuyển trên. Đó chính là sử dụng Switch Pro Controller. Với việc sử dụng chiếc tay cầm này, bạn hoàn toàn có thể di chuyển, ngắm bắn với cần analog trái trong khi vung kiếm với cần analog phải. Điều này đã giải quyết được tất cả những tồn đọng ở trên, nhưng cũng mở ra nhiều vấn đề phát sinh khi combat. Việc sử dụng cần analog phải cho việc chiến đấu tôi thừa nhận là nhiều lúc không lý tưởng như cách Nintendo đã suy nghĩ. Trong suốt chuyến hành trình, tôi cảm thấy rất vất vả để có thể thay đổi được hướng vung kiếm vào một kẻ thù, và đa phần đều chỉ là những nhát chém vô hại trước kẻ địch. Khi đối đầu với một lượng lớn kẻ địch, người chơi sẽ dễ dàng lỡ sử dụng các đòn đánh đặc biệt và vô hình chung làm tiêu hụt lượng stamina ở giữa cuộc chạm trán. Đồng thời sử dụng cần analog phải trong lúc đó cũng có nghĩa là bạn sẽ không thể nào tự do xoay camera để quan sát được nữa. Dĩ nhiên là phần combat không đến mức quá nặng đôi như Dark Souls để mà bạn phải toát mồ hôi khi phần lớn kẻ địch cũng sẽ bị tiêu diệt ngay lập tức nếu bạn spam nhiều vết chém liên tục. Không phủ nhận là Nintendo đã cố gắng rất nhiều để đem lại những trải nghiệm vốn có của Wii lên Joy-Con, cũng như bổ sung thêm một lựa chọn khác nhằm giúp cho người chơi có sự đa dạng trong việc trải nghiệm. Nhưng từng đấy thôi cũng khiến chúng ta tự hỏi rằng nó có thực sự tốt hay không. Song 2 thì vẫn tốt hơn là 1. Và tôi nghĩ cái này phụ thuộc vào tình huống cũng như là tính cách của các bạn để lựa chọn đâu là lối chơi phù hợp nhất cho phiên bản lần này. Khi tôi nghiên cứu tìm hiểu nhiều hơn về hội họa kinh điển, tôi càng nghĩ đến nhiều hơn về Zelda. Đây cũng là lúc Nintendo muốn thử sức và vận hành phong cách nghệ thuật của mình với series này. Có lẽ suy cho cùng, đi quá xa cũng không phải là thứ người chơi cốt lõi thực sự cần, nhưng chắc chắn đó cũng không phải là chủ nghĩa hiện thực cổ điển. Nói rông nói dài như vậy, nhưng chắc có lẽ các bạn cũng đoán được tôi đang nói về điều gì. Và Skyward Sword chính là câu trả lời của Nintendo về điều này. Đó chính là trường phái ấn tượng. Miyamoto đã từng nói rất chi tiết về việc vì sao các tác phẩm của họa sĩ lừng danh Paul Cézanne đã ảnh hưởng ra sao đến việc thiết kế hình ảnh trong Skyward Sword. Đúng như vậy, tựa game giờ đây như một bức tranh màu sắc đầy lung linh và sặc sỡ hơn bao giờ hết. Không giống với việc cartoonish các nhân vật cũng như bối cảnh trước kia, Nintendo giờ muốn vẽ ra một không gian và gửi gắm vào những thông điệp ẩn sâu để cụ thể hóa một mối quan hệ giữa một tựa game phiêu lưu và chủ nghĩa ấn tượng. Vậy nên còn gì tuyệt hơn nữa khi tựa game này đã được nâng cấp từ độ phân giải 480p đầy lạc hậu lên 1080p rất chi tiết và đẹp đẽ. Thực sự điều này khiến cho art direction của game trở nên độc đáo và tách biệt hơn bất kỳ những gì đã xảy ra trước đây khi nó được phát hành. Nó không chỉ dung hòa hai khái niệm hiện thực và hoạt hình theo cách này hay cách khác, mà còn tô điểm và vẫn chi tiết được những khu vực đen tối, đáng sợ mà không thể nào tái hiện được khi sử dụng phong cách cel shading. Có thể nói, đồ họa trong game dù không mang trong mình DNA của những gì lộng lẫy và xa hoa nhất như nhiều tựa game AAA khác trên thị trường, nhưng Nintendo vẫn thực sự là ông trùm trong việc nắm lấy những ranh giới giữa nghệ thuật và trí tưởng tượng.
Không chỉ ấn tượng trên nền tranh màu nước đầy tinh tế, game cũng cung cấp những gì đẹp đẽ nhất trong câu chuyện của mình. Trong khi rất nhiều các tựa game cổ điển của Zelda đều rất non kém trong yếu tố cốt truyện, thì Skyward Sword HD vẫn đem đến một dàn các nhân vật sâu sắc rất cuốn hút, một thế giới đầy mê hoặc và bí ẩn cho đến lối dẫn chuyện rất chi tiết và đầy logic. Tựa game về cơ bản là câu chuyện về nguồn gốc cho toàn bộ các bí ẩn xung quanh Zelda. Nếu bạn đã từng thắc mắc về những nhân vật chính như nữ thần Hyrule, tạo tác Triforce hay thậm chí kẻ phản diện Ganon, thì Skyward Sword chính là câu trả lời để thỏa mãn những thắc mắc trên với rất nhiều ý nghĩa thực sự có liên kết nào đó tới các phần khác như Ocarina of Time hay thậm chí kể cả Breath of the Wild. Có điều hơi đáng tiếc khi mang trong mình tính chất là một tựa game nặng về lore, nên nếu ít ai đầu tư vào việc tìm hiểu sâu có thể dễ dàng hơi tự ti lần này. Bởi thực chất, trải nghiệm Skyward Sword HD sẽ kỳ vọng người chơi chúng ta phải thốt lên: "Ồ, tôi biết cái này." Mỗi khi bạn thấy một biểu tượng hay một ai đó vừa quen vừa lạ. Nếu bạn không thể có cảm nhận đó như trên, là câu chuyện mà nó đem tới sẽ gần như chẳng thể gắn kết khi bạn càng về cuối game. Vậy nên, trước khi trải nghiệm Skyward Sword HD, việc chơi qua một số tựa game Zelda trước cũng có thể là điều mà bạn nên cân nhắc để hoàn thiện toàn bộ trải nghiệm cho game. Bên cạnh đó, âm nhạc trong game vẫn nức lòng game thủ mọi thế hệ, và tôi khó có thể quên mỗi khi bản nhạc Ballad of the Goddess cất lên. Con tim ta thật dễ dàng tan chảy khi ký ức ngày nào giờ đây lại hiện ra trước mắt. Trong trái tim tôi, Skyward Sword vẫn luôn có một vị trí nhất định. Tuy nhiên, những lấn cấn trong cơ chế điều khiển đã gây ảnh hưởng đến tựa game này, mà đáng lẽ ra nó đã có thể trở thành một tựa game Zelda hoàn hảo. Trở lại sau 11 năm, phiên bản remaster này ít nhiều đã bù đắp được những tồn đọng một cách có chủ động đến từ Nintendo, nhưng dường như nó vẫn chưa đủ khi cơ chế điều khiển vẫn còn đó. Song, khi bỏ qua những yếu tố trên, Skyward Sword HD vẫn thực sự là một tựa game tuyệt đẹp và đầy hấp dẫn khi chứa đựng vô vàn những câu đố thú vị, combat kịch tính và dàn nhân vật sâu sắc đầy sức sống. Nếu có ai đó đã từng bỏ ngang nó với bản trên Wii, tôi nghĩ lần này bạn nên cho nó một cơ hội. Và nếu bạn chưa từng biết đến Skyward Sword trước đây, thì bây giờ là lúc chứng kiến The Legend of Zelda bắt đầu như nào rồi đó. Ngoài ra, các bạn có thể xem thêm các bài đánh giá game gần đây của chúng tôi và series phá đảo. Và muốn xem các thứ khác nữa, hãy ấn subscribe cho Gameco.